Hello, my friend. Welcome back to my channel. I'm learning to speak English. So my English is not good. Please read the subtitle in the video. Today I'm going to show how to DIY Ampli Taiwan DC by Thailand Edition Samsung. Chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube mình. Hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn độ chế một bộ công suất 12V từ TV Samsung các bạn nhé. Độ thiết kế ở con IC của chúng ta thì sẽ là con LA442032 các bạn nhé. Độ thiết kế trước khi chia cháo thì sẽ sau lại một lần nữa cho các bạn quan sát nhé. Thì đây là một chiếc main của TV Samsung này các bạn này. Và con IC của chúng ta thì sẽ là con LA42032 các bạn nhé. Để các bạn chú ý quan sát chiều chân này thì chân một của chúng ta thì sẽ là ở phía trên này các bạn nhé. Và trước khi chế cháo thì lại tân chỉnh camera lại cho các bạn quan sát nó được sắc nét hơn nhé. Ok, thì trước khi đấu nối thì lại cho các bạn xem sơ qua cái sơ đồ con IC các bạn nhé. Con IC của chúng ta thì sẽ bao gồm tất cả 13 chân. Chân 13 của chúng ta thì sẽ bỏ các bạn nhé. Chân 1 của chúng ta thì sẽ có con tụ hồi tiếp về mát này. Chân số 2 đường nhạc vào này, input music to. Chân 3 là mát các bạn nhé, gần ở đây. Chân số 4 là đường nhạc vào thứ hai các bạn nhé, tức là chân bên trái và bên phải, vì mình quy định là chân 1 và chân 2. Music input 4. Chân số 5 của chúng ta thì sẽ có con điện trở 180 ohm các bạn nhé, 180 ohm hoặc là 150 ohm cũng đều được các bạn nhé. Thì chúng ta sẽ lấy nguồn 12V qua con điện trở vào chân số 5. Và cái này thì nó liên quan đến cái mạch standby các bạn nhé. Chân số 6 của chúng ta thì sẽ là chân mote. Chân số 7 là nguồn các bạn nhé, VCC Taiwan input 7. Chân số 8 và chân số 9 là một chân ra loa các bạn nhé, SNI speaker. Chân số 10 là mát các bạn nhé. Và chân số 11 và chân số 12 nữa là một đường ra loa nữa các bạn nhé, vì IC là IC Citer 11 Town Speaker. Thì con IC của chúng ta thì sẽ tương đương, sơ đồ là sẽ tương đương với con là 42102, 42152 và 42032 các bạn nhé. Thì tất tật chúng ta sẽ dùng chung cái sơ đồ 42032 này các bạn này. Rồi thiết kế chúng ta sẽ tiến hành đấu nối các bạn nhé. Thì trước tiên thì các bạn chuẩn bị cho mình con điện trở 150 ohm ấy các bạn nhé. Ở đây thì mình có sẵn con điện trở 150 ohm nâu xanh nâu này. Ok, thì chúng ta sẽ câu đường cho cái mạch standby nó hoạt động các bạn nhé. Chúng ta sẽ can thiệp vào chân số 5, input file ration input file VCC Taiwan. Ok, các bạn lấy nguồn 12V nhé. Ở đây thì chúng ta sẽ, trước tiên thì mình sẽ hàn chân số 5 trước các bạn nhé. Ok, thì các bạn có thể đếm lại cho chính xác nhé. 1, 2, 3, 4, 5 này, 1, 2, 3, 4, 5. Và lấy nguồn 12V qua con điện trở vào chân số 5 VCC Taiwan. Thì chân nguồn của chúng ta thì sẽ là chân số 7 các bạn nhé, ở VCC Taiwan input 7. Chân 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thì chân số 7 sẽ ở đây các bạn nhé. Lần mạch thì nó sẽ về chân của con tụ này các bạn này. Con tụ là nguồn to nhất này. Ok, để cho nó chắc thì mình sẽ dùng đồng hồ bản năng để check cho các bạn nhé.
Ok thì mình do cái góc quay nó hơi hẹp nên là mình sẽ để tạm đây các bạn nhé. Thì mình đang để thang nhân 10 này, chúng ta có thể check về con tụ này chân số 7 nha. Ok, như vậy là nó đã thông mạch này các bạn này. Vào chân số 7 thì con tụ lọc nguồn 12V để chúng ta thì sẽ ở trên đầu con tụ các bạn nhé. Ok thì chúng ta sẽ tiến hành hàn lấy nguồn 12V thì nó sẽ trên điểm này các bạn này. Ok, như vậy là mình đã tiến hành hàn xong con điện trở này các bạn này. 12V thì sẽ ngay trên đầu tủ này các bạn nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ xác định là chân ra loa các bạn nhé. Chân ra loa của chúng ta thì sẽ là chân số 11 và chân số 12. Speaker out 11, 10. Thì chân số 11 và 12 đây này các bạn này, chân số 13 bỏ này thì nó sẽ ăn ra cái jack ra loa các bạn nhé. Đây là cái jack ra loa này. Ok, và ở đây thì nó có ghi speaker out red right trái phải này các bạn này. Thì mình sẽ tận dụng mình hàn luôn ở đây nhé các bạn nhé. Hàn luôn ở trên cái phên vỉ. Còn không thì các bạn lần ở trên IC thì sẽ ra ở chân ra loa của chúng ta thì sẽ là chân số 11 và chân số 12. Tiếp theo thì sẽ là chân số 8 và chân số 9 các bạn nhé. Rồi thì ok, mình sẽ sử dụng chiếc loa toàn giải của mình này các bạn này. Loa trông to vậy nhưng mà nam châm bé này các bạn. Ok thì sẽ hàn chân ra loa các bạn nhé. Speaker out. Ở đây mình sẽ không hàn vào chân IC các bạn nhé. Mình sẽ tận dụng dây dắt của mạch luôn. Hàn luôn ở dưới chân dây dắt của mạch này. Tiếp theo nữa thì mình sẽ sử dụng thêm một chiếc loa nữa các bạn nhé. Đây cũng là một chiếc loa toàn giải này, nhưng mà cái này bé hơn nhé. Mình sẽ sử dụng 2 chiếc loa vì nó là IC CT. Ok, như vậy là mình đã hàn xong 2 chân ra loa. Chân ra loa tiếp theo của chúng ta thì sẽ là chân số 8, chân số 9, chân số 11 và chân số 12 các bạn nhé. Như vậy là mình đã hàn xong đường ra loa này. Công việc tiếp theo của chúng ta thì sẽ cấp nguồn vào các bạn nhé. VCC Tavon input. Thì mình sẽ sử dụng cái bình ắc quy các bạn nhé. Bình ắc quy 12V này. Và cấp nguồn vào cho nó các bạn nhé. VCC Tavon input 7. Thì chân nguồn của chúng ta thì sẽ là chân số 7 các bạn nhé. Thì mình sẽ cấp nguồn. Mình sẽ không hàn vào chân IC. Mình sẽ hàn luôn vào đầu tủ lọc nguồn các bạn nhé. Chúng ta thể lấy mát ở đây này các bạn này. Ok, như vậy là mình đã hàn xong này các bạn này. Và thì chúng ta có thể check thử đường nhạc các bạn nhé. Sẽ quay camera lại đây cho các bạn quan sát nhé. Đường nhạc vào của chúng ta thì sẽ là chân số 2 và chân số 4. Music input 2 and 4. Chân số 2 này các bạn này. Ok, một chiếc loa phía bên này nhé. Và chúng ta sẽ test chiếc loa bên này nhé. Ok, cực kỳ mạnh luôn các bạn. Ok, như vậy là mình đã test tín hiệu xong các bạn nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tiến hành hàn đường nhạc vào qua một cái bo chỉnh nhạc các bạn nhé. Music controller, user music controller DIY, user DIY music controller.
Ở đây thì mình sẽ sử dụng cái bo chỉnh nhạc truyền thống của mình các bạn nhé, mà do cái này do mình tự chế nhé. Ok, thì đường nhạc của chúng ta thì sẽ vào dây jack này và ra ở phía đằng này các bạn nhé. Ok, thì mình sẽ hàn đường nhạc vào các bạn nhé. Music input này. Music input 2 and 4. Thế thì các bạn đợi mình tí nha. Chúng ta sẽ tiến hành hàn đường nhạc vào. Ok, phía còn lại thì các bạn có thể hàn dây mát về mát nhé. Ok, như vậy là mình đã hàn xong cái đường input nhạc vào nhé. Tiếp theo thì sẽ check thử âm thanh các bạn nha. Ok, thì mình sẽ đi chuẩn bị nguồn nhạc. Sau khi chuẩn bị nguồn nhạc xong thì sẽ test thử đoạn âm thanh các bạn nha. Rồi, ok, mình đã chuẩn bị xong nguồn nhạc này các bạn này, thì sẽ test thử đoạn âm thanh các bạn nha. Ok, thì mình sẽ cho cái máy tính nó hoạt động các bạn nha. Rồi, ok, mình test thử đoạn các bạn nha. Và thì video của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ ủng hộ mình bằng cách ấn like
Và đối với bạn mới thì đừng quên đăng ký kênh mình để được cập nhật những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Thank you for watching video. Bye, see you again.